anh còn nhớ không? Ngày mình quen nhau, hai đứa mình đã bao lần dắt tay nhau cùng đi dạo dọc những bãi cát trên bờ biển. Ngày ấy, em đã nói biển là chứng thực cho tình yêu của chúng mình. Tay trong tay, cùng lắng nghe tiếng sóng rì rầm, biển đã nói hộ cho tình yêu của chúng ta. Ngày anh đi xa, mỗi lần nhớ anh em lại ra biển. Những con sóng vẫn cứ nhẹ nhàng, vậy mà lòng em thênh thang nỗi nhớ. Ở nơi xa ấy, anh có nhớ biển và nhớ em không? Em nghĩ biển như chiếc cầu nối cho chúng mình, dẫu đi xa cũng xích lại gần nhau, dẫu thời gian kéo dài đến vô tận. Rồi anh cũng về sau những chuyến đi dài ngày. Em ào vào lòng anh như một cô bé con, nước mắt mừng vui cứ thế tuôn trào. Vòng tay anh ôm lấy em và chúng ta cùng ra biển. Còn sóng hôm nay sao dịu dàng đến thế? Những con sóng cứ tràn qua từng kẻ ngón chân, vuốt ve dịu nhẹ, rồi từ từ quay lại biển khơi, để lại những lớp bọt trắng tinh trên cát. Chúng ta tìm một hòn đá và ngồi xuống bên nhau, thì thầm trong lòng ngực em là lời trái tim: em yêu anh và em yêu biển. Chúng mình cưới nhau nhé, anh hay biển, vừa thì thầm với em. Em gật đầu và ngã vào vòng tay anh, dẫu cho ngoài kia sóng biển vẫn cứ ồn ào.